Bộ phim mới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải sắp bấm máy, mặc áo len và áo khoác, giản dị, thoải mái và ấm áp. Là những diễn viên nổi tiếng. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã hơn một lần đóng cặp và gần đây họ đã hợp tác cùng nhau tại lễ khai mạc bộ phim truyền hình mới You Are More Beautiful Than Starlight. Bởi người hâm mộ. Trong sự kiện này, trang phục bên ngoài của hai người giống nhau đến bất ngờ. Cả hai đều chọn áo khoác làm trang phục bên ngoài. Vậy trang phục bên trong của họ trông như thế nào? Áo khoác mang không khí khuôn viên trường nên tương đối hiếm khi thấy chúng trong những sự kiện trang trọng như vậy. Có điểm nhấn nội thất nào ẩn giấu bên trong không? Phân tích trang phục của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Sau khi cả hai hợp tác trong trang phục khi xuất hiện tại các sự kiện, đây chắc chắn là sự thể hiện sự thấu hiểu ngầm và nó cũng khiến nhiều người hâm mộ trở thành fan chính phú hơn. Vì cả hai đã chọn áo khoác nên đương nhiên họ cũng có mặc bên trong hợp tác. Về trang phục hàng ngày, phong cách phổ biến hơn của cả hai là kết hợp áo nỉ, quần tây. Kiểu mặc này cũng có thể hiểu là thay áo khoác trước, đồng thời thể hiện khí chất trẻ trung, sôi nổi và điềm tĩnh, tự nhiên hơn. Đàm Tùng Vận mặc một chiếc áo len có mũ trùm đầu màu đen ở phần thân trên, tương phản rõ rệt với chiếc áo len có mũ màu xanh lam mà Hứa Khải mặc. Trong khi cô chọn một chiếc quần jean màu xanh nhạt cho phần thân dưới của mình. Áo nỉ gần như là món đồ không thể thiếu trong tủ đồ của mỗi bạn trẻ, của giới trẻ về tính thời trang, sự thoải mái và khả năng chống bám bẩn. Phong cách được Đàm Tùng Vận lựa chọn là áo nỉ trùm đầu màu đen với áo phông trắng bên trong. Sự kết hợp giữa lớp bên trong và bên ngoài này có thể tạo ra sự tương phản rõ nét giữa phần trên và phần dưới, từ đó làm nổi bật tổng thể. Hơn nữa, phần đệm nối giữa eo quần và giày của Đàm Tùng Vận chỉ đủ chật để che chu vi ngón chân cái, có thể ôm sát dáng chân tốt hơn. Ngoài ra, ống quần hơi nhô lên khiến dáng người thon thả như vậy. Và vóc dáng thon thả không ai có thể không bị thu hút bởi hình dáng của đôi chân. Hứa Khải mặc một chiếc áo len có mũ trùm đầu màu xanh ở phần thân trên. Màu sắc sôi nổi và nhiệt tình này trái ngược hoàn toàn với phong cách điềm tĩnh và trang trọng thân dưới của Hứa Khải kết hợp với quần đen. Việc kết hợp chiếc quần này với áo sơ mi sáng màu có thể nói là gây bất lợi cho việc phối đồ thời trang, nhưng đối với Hứa Khải thì điều đó là không thể vì lợi thế về hình thể của anh là quá rõ ràng. Hứa Khải có vòng eo thon với bờ vai rộng và vòng eo hẹp cũng như đôi chân dài. Vì vậy, khi mặc quần đen vào người, vòng eo của anh ấy không có vẻ hẹp hoặc đôi chân của anh ấy có vẻ ngắn. Phần thân trên và phần thân dưới gầy gò trực tiếp lọt vào vòng tròn thời trang thật là thở phào nhẹ nhõm, thời trang thực sự phụ thuộc vào cơ thể để hỗ trợ nó. Phân tích các nhân vật trong vở kịch. Bộ phim Em đẹp hơn ánh sao được chuyển thể từ cuốn tiểu thuyết lâu đời Thiên Tinh Sa, Mùa Thu. Cuốn tiểu thuyết này có thể nói là một tác phẩm. Có thể nói anh đã đồng hành cùng nhiều người suốt tuổi thanh xuân nên thu hút được một lượng lớn người hâm mộ trung thành. Cuốn tiểu thuyết kể về câu chuyện của nhân vật nam chính Lee Sung và nữ nhân vật chính Quy, xoay quanh hai anh em sinh đôi và hàng loạt câu chuyện xảy ra giữa hai người. Lee Sung có một tình yêu thầm kín với Quy, trong khi Quy có mối quan hệ bất đắc dĩ với Lee Sung. Những câu chuyện về sự trưởng thành và biến đổi dành cho mọi lứa tuổi. Cốt truyện đơn giản và dễ hiểu nhưng nó làm nổi bật cảm xúc của các nhân vật chính trong quá trình trưởng thành và biến đổi của họ. Nó khiến mọi người nhớ đến người đã lớn lên cùng Akino và cùng nhau trải qua tuổi trẻ. Nó cũng khiến mọi người đồng cảm với sự kiên định và dũng cảm của Akino. Thái độ gặp lượng lớn người hâm mộ theo dõi.
là một tác phẩm kinh điển. Cuốn tiểu thuyết đương nhiên đã thu hút sự mong đợi của đông đảo người hâm mộ điện ảnh sau khi cho ra đời các tác phẩm điện ảnh và truyền hình. Cả Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đều đã tạo dựng được tên tuổi cho mình, sau này chắc chắn sẽ bị so sánh với vai trò nam chính và nữ chính. Chắc chắn là kết quả của quá trình sàng lọc nghiêm ngặt nên họ chắc chắn sẽ có một vai trò nhất định trong phim. Chơi. Việc thực hiện sự hiểu biết ngầm. Người hâm mộ tràn đầy kỳ vọng vào diễn xuất của cả hai trên màn ảnh, bởi họ cho rằng cặp đôi chính phú này là một sự kết hợp hoàn hảo nếu cả hai có thể giống như trong cuộc sống đời thường. Họ sẽ tăng thêm rất nhiều điểm sáng cho Quy và Lee Sung trong vở kịch, cũng có thể diễn viên trẻ và trang phục. Bây giờ là thời kỳ các diễn viên trẻ bước lên màn ảnh và dần chiếm lĩnh sân khấu. Họ cho ra đời những bộ trang phục vừa giản dị lại vừa thời trang. Dường như đã tạo nên một làn sóng phong cách thời trang của giới trẻ. Áo khoác, áo nỉ đã được họ mặc lên tầm cao mới như xu hướng thời trang trong khuôn viên trường. Tuy nhiên, việc có thể lấn sân sang lĩnh vực điện ảnh, truyền hình để phát triển chắc chắn không phải là một diễn viên trẻ bình thường. Nhưng họ cũng có mức độ nổi tiếng nhất định khi tham dự sự kiện. Họ chỉ cần không quá cẩn thận, những bộ trang phục này có thể mang đến một số bất ngờ cho khán giả. Tuổi trẻ và sức sống là một trong những chủ đề quan trọng của phim truyền hình. Đặc biệt là phim tình, việc lựa chọn trang phục có xu hướng trẻ trung hơn không phải phim truyền hình khiến xu hướng trẻ hóa đang dần phát triển và đang tăng lên. Xu hướng trong giới trẻ phát triển nhanh chóng và có tính di động cao nói chung, không dễ để bắt kịp xu hướng trừ khi có cơ hội cụ thể. Vì vậy, có thể nói những thuộc tính cụ thể mà các diễn viên trẻ tạo ra để định hướng xu hướng phải quan trọng. Đó là một xu hướng mới nổi. Chưa phát triển thành xu hướng phổ biến trên quy mô lớn nhưng đã được thừa nhận rộng rãi và có tiềm năng tiêu thụ nhất định. Những điều tốt đẹp luôn khiến mọi người kỳ vọng nhiều hơn. Và điều tương tự cũng đúng với bộ đôi chính phú Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Sự thấu hiểu ngầm và tầm ảnh hưởng từ tác phẩm của họ khiến mọi người tràn đầy kỳ vọng sẽ xảy ra trong phim tương lai.